Website chứa mọi sound effect mà editor nào cũng cần. Bạn muốn đem những âm thanh quen thuộc này của mình vào video khi edit, nhưng không biết tìm chúng ở đâu thì website này chính là một câu trả lời dành cho bạn. MyInstant.com là một trong những website chứa rất nhiều những âm thanh hữu ích dành cho các video editor, và bạn có thể dễ dàng tìm kiếm những hiệu ứng âm thanh đặc biệt tại đây và dành chúng cho việc edit của mình. Ngoài ra, để dễ dàng hơn thì bạn có thể bấm vào từng nút để kiểm tra, kiểu giống như vậy. Việc tải xuống cũng đơn giản hơn, bạn chỉ cần nhấn vào tên của âm thanh đó và nó sẽ chuyển bạn tới một cái trang để tải xuống, nhấp vào download MP3 và bạn đã có thể tải về được rồi đó. Bấm follow mình để cập nhật thêm nhiều thông tin hữu ích nha. Cảm ơn mọi người.